Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Cao trào đầu tiên của phần 1 Kiếm Like chắc chắn là tử cục mà Tề Tĩnh Xuân phải tự đưa thân mình vào trong đó. Các bạn đều biết được rằng Ly Châu Động Thiên trải qua 3.000 năm đã phải gánh chịu rất nhiều nhân quả, cho nên bây giờ là lúc phải chịu thiên kiếp. Việc ba thế lực là Phật giáo, Binh gia và Đạo giáo cùng đến lấy đi áp thắng vật, lần lượt là Lôi Âm Tháp, Hổ Phù và Thiên Sư Ấn đã khiến cho tòa động thiên này như trứng mất vỏ, cho nên Tề Tĩnh Xuân muốn bảo vệ nơi đây đã khó khăn lại càng phải cẩn thận và vất vả hơn. Nếu như không lấy đi những vật này thì Tề Tĩnh Xuân có 10 phần sức lực thì chỉ cần dùng 8 phần để bảo vệ Ly Châu Động Thiên, vẫn còn 2 phần để tự vệ, nhưng vì những vật này bị lấy đi trước thời hạn nên sẽ khiến ông phải dùng đến 99% lực lượng để bảo vệ nơi đây, khiến cho đến cuối cùng ai cũng nói Tề Tĩnh Xuân phải đi bán muối một cách quá uất ức. Người ngoài nhìn vào việc ngã xuống của Tề Tĩnh Xuân sẽ dễ dàng thấy được là do sư huynh của ông là kẻ đã phản Đại Văn Mạch là người đứng sau, hiện hắn đang là quốc sư của Đại Ly, ngoại hiệu Tú Hổ, tên Thôi Sàm. Tu vi mặc dù chỉ 12 cảnh, nhưng việc bày mưu đặt kế có thể khiến cho đại thế của 4, thậm chí là 5 tòa thiên hạ phải run sợ. Đương thời, có ma đạo đệ nhất nhân là Trịnh Cư Trung, 14 cảnh, là người rất tán thành trí tuệ và phong cách của Thôi Sàm. Bề ngoài thì vị quốc sư thể hiện ra bằng cách chia tách một phần hồn phách của mình chứa vào một bộ vô cấu chi thể, rồi để phần tách ra này đến Ly Châu Động Thiên tác oái. Hắn chặn đánh Triệu Diêu, cướp đi chữ Tề và Mộc Long của vị đệ tử này, lại tiếp tục hạ sát Mã Chiêm là Văn Thánh ký danh đệ tử, coi như nửa cái sư đệ của Tề Tĩnh Xuân, khiến cho 5 đệ tử còn lại của Tề Tĩnh Xuân là Lý Bảo Bình, Lý Hòe, Lâm Thủ Nhất, Đồng Thủy Thỉnh, Thạch Xuân Gia không thể chuyển đến Sơn Nhai Thư viện để tiếp tục học tập. Đến cuối cùng, chỉ còn có 3 người là Lý Bảo Bình, Lâm Thủ Nhất, Lý Hòe là có thể liều mình tiến lên. Mục đích của việc này là muốn cắt đứt văn mạch của Tề Tĩnh Xuân, của Văn Thánh, khiến cho văn vận của Văn Thánh sẽ do hắn nắm giữ toàn bộ. Từ đấy làm bước đệm khiến tu vi Thôi Sàm từ 12 lên 13 cảnh. Các bạn có thắc mắc rằng vì sao một người không thiếu tiền như Tống Tập Tân lại ở sát vách Trần Bình An và cùng trú tại nơi Bình Hẻm là nơi bẩn thỉu, xơ xác, tiêu điều nhất nơi đây không? Điều này sẽ được giải đáp qua cuộc nói chuyện của cha con nhà thợ rèn Nguyễn Cung và Nguyễn Tú. Nguyên nhân là do bản mệnh sứ của Trần Bình An đã bị vỡ, khiến cho hắn khi ở trong Ly Châu Động Thiên sẽ là một loại tồn tại dị biệt, giống như là ánh nến trong phòng tối. Điều này sẽ khiến cơ duyên trong đây giống như côn trùng bị ánh sáng thu hút, sẽ bị động mà đến gần Trần Bình An. Hắn thì mệnh mỏng, không giữ được những cơ duyên này, còn Tống Tập Tân ở ngay sát bên, chỉ việc vớt cơ duyên ở gần mình là xong. Đây cũng là lý do mà kẻ tiết lộ bí mật của bản mệnh sứ cho cha của Trần Bình An, dẫn đến tình cảnh hiện tại của hắn không khác gì một miếng mồi câu cơ duyên tại nơi này. Cho nên, Nguyễn Cung không nhận Trần Bình An là vì muốn tránh đi đống nhân quả này, mục đích là để che giấu sự xuất sắc kinh người đến từ thiên phú và thân thế của con gái Nguyễn Tú. Lần này đến thu hồi những áp thắng vật tại Ly Châu Động Thiên này cũng là những nhân vật rất máu mặt, tạm bỏ qua phía Phật môn vì theo lời của Dương Thần Quân thì nơi đây nhân quả quá lớn, Phật môn thấy là tránh còn không kịp, đến đây lấy đi Lôi Âm Tháp là chuyện bắt buộc mà thôi. Phía binh gia có dư thì Vụ là một tu sĩ 10 cảnh. Chiến lực của một binh gia tu sĩ khi so sánh với thuần túy kiếm tu cùng cảnh cũng có thể nói là 19-1-10. Còn phía đạo gia cử người đến lần này là một đôi kim đồng ngọc nữ của thần Cáo Tông. Ngọc nữ là Hạ Tiểu Lương, cả nhan sắc lẫn khí vận đều đứng đầu Bảo Bình Châu. Bề ngoài là đến làm nhiệm vụ của tông môn, nhưng thực chất lần này xuống núi của nàng là để rời khỏi thần Cáo Tông vì suýt bị sư phụ già cưỡng ép song tu. Ngay khi nàng 14 tuổi đã bắt đầu cảm thấy ánh mắt và thái độ của lão Châu già này có vẻ sai rồi, nhưng đến khi trưởng thành thì con Châu già này mới nói trắng ra tà tâm của hắn. Còn chị Khuê thì chịu tra tấn suốt 3.000 năm, nay đã được thoát khốn, có khi lại còn trở thành hoàng hậu của Đại Ly, là quốc gia sở hữu Ly Châu Động Thiên này. Bây giờ không tính sổ thì đến bao giờ mới tính sổ? Cho nên, nàng đến vừa mắng vừa dọa cây hòe già, bắt nó phải giao ra lá hòe là hiển hóa của phúc ấm 4 họ thập tộc trong Ly Châu Động Thiên này. Thấy con gái ghê gớm như vậy thì tất nhiên là một người cha sắp phải đi xa như Tề Tĩnh Xuân sẽ rất yên lòng, chắc hẳn sẽ không có nhiều kẻ muốn bắt nạt chị Khuê khi mà ông không còn bên cạnh. Vậy là đã điểm qua hết nhân vật phụ của tập 8 này, giờ có thể quay lại nhà của đôi vợ chồng son Ninh Diêu, Trần Bình An. Vì chưa đọc được nhiều chữ nên quyển Hám Sơn Quyền mà Cố Sán đưa cho Trần Bình An trước lúc đi xa phải nhờ Ninh cô nương giảng giải giúp rồi. Bộ quyền pháp này vô cùng xuất sắc, đến nỗi mà một người đi qua 9 châu của Hạo Nhiên Thiên Hạ, con của 2 đại kiếm tiên, nghe nhiều hiểu rộng, kiếm tâm thông minh cũng phải công nhận là chưa từng thấy quyền phổ nào thu thiển như vậy, quả là xuất sắc nhất đến ngược từ dưới lên. Nhưng ở đây có chuyện là với một bộ quyền pháp thu thiển đến không chịu nổi như vậy mà khi Ninh Diêu diễn luyện một lần lại một lần cho Trần Bình An xem mà hắn cũng không thể bắt chước lại được, khiến cho nàng tự hoài nghi năng lực diễn giải của bản thân. Nàng cảm thấy sao lại có một kẻ đáng thương như này, trường sinh cầu đã gãy thì chớ mà đến tư chất luyện võ cũng không có luôn. Vậy thực sự tư chất của Trần Bình An như thế nào? Hám Sơn Quyền Phổ có thật sự kém không chịu nổi hay không? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.